Alo, cục cưng hả? Anh về tới nhà rồi nè. Hên quá hôm nay con khi tưởng anh không có nhà. Trời ơi, ở nhà hả nó nói nhức cái cả đầu luôn. Chỉ có em mới hiểu anh thôi à. Hên quá em ơi, con khi tử của anh nó chưa có về. Mà em có nhớ anh không? Anh vừa mới về tới nhà, anh nhớ em quá trời luôn rồi đó. Nè, mà em có đau bụng không? Hồi nãy lúc anh về á, anh có mua bịch bún riêu để sẵn trên bàn cho em á. Em có đau bụng em lấy ăn đi nha không? Nhớ nha. Chứ sao, anh sợ cục cưng của anh bị đói. Anh biết rồi, ngày mai á con sư tử nhà anh á nó đi vào nhà ngoại 2 ngày luôn. Chỉ cần nó đi ra khỏi nhà thôi là anh sẽ qua em liền luôn nha cục cưng ngoan nha. Bây giờ nè em ngủ ngon nha cục cưng của anh nha. Để anh chụp tấm hình selfie gửi qua chụp cục cưng đỡ nhớ anh nha.